Không chỉ ở Việt Nam mà ở Đài Loan, cho dù đi đâu, bạn cũng có thể bắt gặp món thịt kho trứng này. Đặc biệt, vào những đêm khuya khi đường phố trở nên vắng vẻ, một tô cơm thịt kho thơm lừng, béo ngậy nhưng không hề gây ngán, cũng đủ để làm dịu lòng người, khiến đêm khuya trở nên ấm áp và no đủ. Nằm sâu trong chợ Đài Trung, có một quán ăn nhỏ với lịch sử đã 80 năm, chuyên làm món thịt heo kho chuẩn vị địa phương. Vào sáng sớm, ông chủ đã bắt đầu công tác chuẩn bị cho ngày mới. Ông thuần thục xử lý phần thịt chân giò sau tơi rói, cắt lát tỉ mỉ dành cho khách hàng thích thịt nạc. Còn những miếng thịt có da thì chỉ được bán số lượng giới hạn mỗi ngày, được xem là một mỹ vị hiếm có. Phần thịt ba chỉ được cắt tỉ mỉ, loại bỏ bớt mỡ thừa nhưng vẫn giữ lại độ béo đặc trưng. Tiếp theo, thịt ba chỉ và thịt chân giò được thả vào nồi nước sôi để trụng. Bước này không chỉ giúp loại bỏ máu và tạp chất, mà còn khiến thớ thịt săn chắc hơn, khi ăn béo mà không ngấy, dư vị kéo dài. Cùng lúc đó, nhân viên bắt đầu chế biến thành phần không thể thiếu của cơm thịt kho, chính là hành phi. Chờ cho dầu nóng lên, cho tôm khô và ruốc tôm vào trước để tạo mùi thơm, sau đó là hành tím thái lát. Chiên nhỏ lửa đến khi vàng óng, mùi thơm lan tỏa khắp căn bếp. Hành phi là điểm nhấn không thể thay thế của món cơm thịt kho. Tầm quan trọng của nó giống như ớt chưng trong bì bò Lan Châu, nâng hương, tăng vị, mang lại linh hồn cho món ăn tưởng chừng đơn giản này. Khi nước trong nồi bắt đầu sôi, chủ quán nhanh chóng cho chân giò vào trụng cho chín tái, rồi lập tức lấy ra cho vào nước lạnh để làm nguội và rửa sạch. Sự kết hợp nóng và lạnh này giúp phần da heo săn chắc hơn, đồng thời giúp tăng thêm đáng kể hương vị của thịt. Đặc biệt, phần gân tròn ở chân giò vô cùng quý hiếm. Mỗi chiếc chân chỉ có thể cắt được 1 đến 2 miếng, trở thành món khoái khẩu được mọi người tranh nhau chọn. Các miếng thịt khác cũng được xử lý kỹ càng, đảm bảo mỗi phần đều có tỷ lệ nạc và mỡ vừa phải. Chủ quán còn dùng tăm tre để cố định từng miếng thịt, tránh việc bị rơi rụng trong suốt quá trình kho hàng giờ đồng hồ. Những phần vụn thịt còn lại được dùng để chế biến thịt kho, món ăn quen thuộc khác của quán. Thịt ba chỉ cũng trải qua quá trình tương tự, sau khi trụng và rửa sạch, thịt trở nên căng mọng và hấp dẫn hơn, được cắt thành những khối vuông đều nhau. Chủ quán chia sẻ rằng, ở Đài Trung, nếu dùng thịt cắt miếng thì gọi là thịt heo kho, còn dùng thịt cắt nhỏ thì gọi là thịt bằm kho. Nhưng ở Đài Bắc thì khác, thịt miếng lại được gọi là thịt kho hầm hay thịt kho tàu, còn thịt cắt nhỏ mới gọi là thịt heo kho. Trong lúc trò chuyện với khách, chủ quán đã cắt xong thịt ba chỉ thành từng khối đều và dùng tăm che sâu lại để giữ hình dáng. Tiếp theo là công đoạn quan trọng nhất, kho thịt. Chủ quán lót đáy nồi kho bằng một lớp hành lá tươi, tiếp tục rắc lên một lớp hành phi thơm phức, rồi xếp từng lớp thịt đã xiên sẵn. Cứ thế xen kẽ hành lá, rồi hành phi rồi đến thịt cho đến khi đầy nồi. Cách xếp này giúp từng miếng thịt thấm đều hương vị, đậm đà từ ngoài vào trong. Một đặc trưng quan trọng của thịt kho chính là sự kết hợp hoàn hảo với cơm trắng. Để tăng độ hòa quyện, chủ quán cho thêm đường phèn để tăng vị ngọt dịu. Sau đó đổ rượu trắng để khử mùi và tăng hương thơm. Tiếp đến đổ nước luộc thịt vào hỗn hợp gia vị bí truyền. Rồi cho mọi thứ vào nồi kho. Quá trình kho lửa nhỏ kéo dài đến 6 tiếng đồng hồ. Không chỉ thịt, mà đậu hũ chiên, trứng kho và các món đậu khác cũng được kho chung. Đều là những món được khách hàng yêu thích. Song song đó, phần thịt bằm kho cũng đang được chuẩn bị. Mỡ heo được cho vào phần dầu đã chiên hành để thắng ra mùi thơm nồng nàn của mỡ lợn. Sau đó là phần thịt nạc và mỡ đan xen, đảo đều bằng lửa nhỏ để thịt hấp thụ tối đa hương vị của hành phi. Sau đó thêm rượu nếp để khử mùi tanh. Tiếp theo là 3 muỗng hạt tiêu. Sau đó là xì dầu để tạo màu vàng óng ả. Điều này không chỉ tạo màu vàng nâu đẹp mắt, mà còn tăng vị mặn ngọt hài hòa. Cuối cùng, thêm 3 muỗng đường phèn và tiếp tục kho nhỏ lửa. Đảo đều liên tục, sau đó cho hành phi vào để tăng thêm mùi thơm. Những miếng hành phi li ti nổ lách tách trong thịt, giải phóng hương thơm nồng nàn khiến ai chứng kiến cũng phải thèm thuồng. Đồng thời, mùi thơm của thịt kho từ nồi kế bên lan tỏa, quyến rũ không cưỡng nổi. Chủ quán nhẹ nhàng lắc thân nồi, giúp từng lớp thịt thấm đều nước kho. Tùy từng loại thịt, gân, ba chỉ hay thịt nạc mà ông phân loại vào từng thau riêng. Sau đó mỗi thau lại được dưới đều nước kho, chuẩn bị cho quá trình nấu lửa nhỏ tiếp theo. Đối với những thực khách thích ăn cay, quán còn chuẩn bị sẵn loại tương ớt đặc chế, bắt đầu bằng việc phi thơm hành tây trong dầu nóng, thêm một túi ớt băm lớn, kích thích hương vị cay nồng của nó. Rồi cho thêm dầu hành cùng bột thuốc bắc gia truyền. Tất cả được đảo đều và nấu nhỏ lửa cho hòa quyện. Khi trời sập tối, các quầy hàng khác trong chợ dần đóng cửa, nhưng quán nhỏ này vẫn đông khách nườm nượp.
Các món xào nóng hổi được bày ngay ngắn. Cơm trắng vừa mới xới lên, hạt tơi, nóng bốc khói. Nhân viên tất bật đóng hộp mang đi. Họ cẩn thận lựa từng miếng thịt kho nạc và mỡ bằng nhau, đảm bảo mỗi phần đều trông thật hấp dẫn. Dù là thịt mỡ hay thịt nạc, kết hợp cùng vài món ăn kèm bài bản, dù là cơm thịt kho hay cơm thịt bằm, tất cả đều là lựa chọn ăn tối lý tưởng. Ở đây, một bát cơm thịt kho tàu có giá 70 Đài tệ. Thịt ba chỉ kho mềm tan, thấm đẫm gia vị, chỉ cần cắn nhẹ, lớp mỡ như tan ra ngay trong miệng. Phần thịt nạc thì mềm mịn, không khô, không cứng. Cơm giò heo cũng có giá 70 Đài tệ. Thịt dai giòn, nhiều collagen tạo cảm giác dẻo dính đặc trưng, để người ta ăn rồi còn muốn ăn nữa. Còn cơm thịt kho có giá 45 Đài tệ. Thịt giòn bên ngoài, mềm bên trong, thấm lớp nước sốt mặn ngọt hài hòa, ăn cùng cơm trắng thì tuyệt vời đến mức không thể dừng lại.